I'm happy for you to control the screen. That's fine. Yeah, I'm good. Okay, so firstly, hi everyone. I'm Lindsay Rattray. I have been working in online education for over a decade, from teaching to learning design to learning technology, and focusing on the student experience. So this is a topic very important to me. Lindsay đã có hơn 10 năm kinh nghiệm trong mảng online education. Từ lúc đi dạy thì Lindsay trước đây có dạy cả tiếng Anh lẫn ở đại học, và sau đấy thì Lindsay cũng làm về learning design tại các trường đại học lớn như Victoria Uni hay là Navitas ở Úc, và đây là một cái mảng Lindsay rất là quan tâm, đặc biệt là về trải nghiệm của sinh viên trong một cái môi trường online như thế nào. Thanks, Kang. Next slide. Okay, so when we think about the learning management system, there are three models, and each model builds upon the previous model. So they're not independent models, they're connected to each other, and they also sit across time. So the first model here, LMS as CMS, is the oldest one, and then the LMS as distributed experience, that is the most current, the most advanced. Thì về hệ thống quản lý học tập thì có ba cái model lớn. Một là hệ thống quản lý học tập như là hệ thống quản lý nội dung, hệ thống quản lý học tập như là về trải nghiệm của học viên, và một hệ thống quản lý học tập như là cái trải nghiệm một cách phân phối, tức là nó sẽ diễn ra ở trên nhiều nền tảng khác nhau. Thì ba hệ thống này được xây dựng, cái hệ thống phía sau sẽ được xây dựng trên nền của hệ thống phía trước chứ không phải độc lập với nhau. Tức là sau khi mình có một cái hệ thống học tập có thể đóng vai trò cung cấp nội dung thì mình bắt đầu sẽ suy nghĩ về việc trải nghiệm người học như thế nào, và sau đó là trải nghiệm của người học ngoài hệ thống của mình như thế nào. Và nó cũng trùng hợp với cái thời gian phát triển của những hệ thống quản lý học tập ở Úc, nó đặc biệt ở Úc hay ở Mỹ. Thì trong những giai đoạn đầu những năm 2000, 2001 với Blackboard và Moodle thì mục tiêu quan trọng nhất là làm sao để đưa được nội dung lên để học sinh có thể tự học. Sau đó mới những cái phát triển và trải nghiệm của học sinh để có thể gắn kết hơn, engage hơn, và tiếp tục là hiện tại là đang ở mức distributed, phân tán những cái trải nghiệm này trên nhiều cái nền tảng khác nhau. So each of these LMS models also relates to a model of learning. So the idea of the learning management system as content management system is really just the learning management system as a website to deliver content to the student. And that's also the teaching model, that we should deliver content to the students. Mỗi hệ thống là quản lý học tập tương ứng với một hệ thống dạy và học. Khi mà những năm 2000, khi mà Úc bắt đầu đưa vào thì hệ thống quản lý LMS như là một hệ thống quản lý về nội dung, thì lúc đấy cái learning và teaching model của mình chỉ đơn thuần là chúng ta cung cấp nội dung cho người học, và người học học được những cái nội dung, những cái kiến thức đó. The LMS as learner experience brings together two things. One is taking a student-centered approach. So thinking about what does the learner learn, not what do we deliver to the learner, and also brings together some of the UX methodologies from elsewhere in the technology world to improve their experience. And it could be through the user interface, it could be through the design, it could be through how we convey information, or many other ways. Okay, I will try my best. Với một khi mà LMS phát triển lên như là một cái trải nghiệm của người học, thì nó cũng thể hiện được cái sự thay đổi về cái tầm nhìn và cái tư duy của ban lãnh đạo nhà trường, là thay vì chúng ta chỉ cung cấp nội dung mà chúng ta phải nghĩ học sinh học được những cái gì thực sự ở lại trong học sinh sau khi họ học với chúng ta. Thì cái trải nghiệm này nó sẽ được kết hợp từ việc phát triển cái trải nghiệm người dùng là user experience, cộng với lại cách thiết kế về giao diện người dùng làm sao để nó thân thiện và dễ hiểu đối với học sinh. Okay, Lindsay, that's okay. All good. All right. So the third model, LMS as distributed experience, is based on the teaching idea that learning happens in many places. We don't just bring the students to the classroom to learn; they learn elsewhere. We don't just bring them to the learning management system to learn; they learn in other systems as well.
That could be Microsoft Office, Microsoft Teams, some simulation software, or some other technology, depending on what the subject is. It could be design software, it could be some kind of simulation for surgery, or different tools depending on the topic. Thì khi mà công nghệ càng trở nên hiện đại hơn và có rất là nhiều tool so với trước đây, thì học sinh và học sinh bây giờ họ cũng không học chỉ ở trên lớp nữa, mà họ học thông qua những trao đổi, những trải nghiệm trong trường, hoặc là học nhóm chung với nhau. Thì chúng như vậy, trên hệ thống lên quản lý học tập thì học sinh cũng không chỉ đơn thuần là học trong hệ thống quản lý học tập của mình, mà họ còn có thể học thông qua những công cụ, những phần mềm khác và những cái nơi khác. Ví dụ như họ có thể tương tác với nhau thông qua Microsoft Office, Microsoft Teams, hoặc là làm việc chung với nhau trên một dự án thiết kế, trên phần mềm thiết kế, hoặc là có thể làm việc trên một cái dự án giả lập cho những cái ngành nghiên cứu khoa học và giả lập về vật lý hoặc hóa học. Okay, so I'm now going to talk about each of these three models in more detail. A reminder that each model, as we go left to right, builds on the previous one. So I'm not trying to say that LMS as CMS is a bad thing. In fact, there are many things to get right at that level, and we want to get each level right on the one hand, but also for your institution to choose the appropriate model for your institution, for your subject, for your technology capability, and of course for your students. Bây giờ Lindsay sẽ nói sâu hơn về từng phần trong hệ thống. Thì những phần này không có độc lập với nhau, tức là Lindsay sẽ không nói rằng là mình vào cái hệ thống quản lý học tập mà chỉ cung cấp nội dung là bác, mà có rất là nhiều những cái chi tiết ở trong một cái hệ thống quản lý học tập để cung cấp được nội dung tốt cho học sinh. Và những phần tiếp theo sẽ được xây dựng ở trên những cái phần trước. Đầu tiên chúng ta phải cung cấp được nội dung cho học sinh, sau đó mới quan tâm đến trải nghiệm của học sinh, và sau đó là quan tâm đến việc học sinh học trên những hệ thống khác như thế nào. Và cái việc mình chọn một cái mô hình như thế nào phụ thuộc vào cái khả năng và giảng viên của mình, và khả năng về công nghệ cũng như khả năng về nhân sự của mình.